Ok, chào các bạn nha. Hôm nay mình đi học lái xe. Thì đây là cái xa trường chỗ học lái xe. Đi xe kia xa xa nên là tí nữa mình sẽ học nha. Không phải xe nhỏ đâu, xe lớn ấy, phía trước luôn ấy. Nói chung thì lên lái xe quá nên bị cắt chạy qua chạy xe jeep, tập tay lái xe jeep số nguội. Ừ. Thì đây chuẩn bị quay xe jeep cho mấy bạn xem. Hôm qua mình tập này rồi nhưng hôm nay mình bị lỏ, thế đi tập lại.